Trung tâm mua sắm Sài Gòn Nguyễn Kim hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Nguyễn Kim tri ân phái đẹp với hàng ngàn quà tặng ưu đãi hấp dẫn, tặng ngay tủ lạnh, TV khi mua máy giặt sấy, TV OLED, tủ lạnh side by side, giảm thêm 10% cho các sản phẩm làm đẹp chăm sóc sức khỏe, tặng thêm đến 1 triệu đồng trả góp 0% từ các ngân hàng. Chào mừng toàn thể quý vị khán giả yêu thương chương trình đã đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Chương trình của mình xưa giờ là toàn là người Việt Nam chơi thôi, nhưng mà hôm nay thì có người nước ngoài chơi nữa. Người nước nào? Dạ, người Hàn Quốc. Người Hàn Quốc. Trời ơi, quá đơn giản, quá đơn giản. Anh đã nói chuyện được với em thì anh không ngại người Hàn Quốc nào nữa hết trơn. Vậy luôn hả anh? Em phải nói là 진짜. 한국말 좀 하시는데요. 네. Harion sẽ xin giới thiệu đội A, đó là Shin Jin-ju, Miko Lan Chen và Thanh Duy Idol. Chúng ta hãy nhìn về hình ảnh này, thực ra có một concept. Concept gì anh? Có thể gì anh? Gia đình, con gái du học Hàn Quốc mới về, con trai làm nghệ thuật. Con trai làm nghệ thuật. Má dưới quê mới lên, má dưới quê mới lên. Đúng chưa? Mời gia đình mình về cây lại. Xin giới thiệu đội B, đó là Dương Thanh Vàng và Huỳnh Lập và Quang Trung. Bây giờ có muốn gửi lời chia sẻ gì không? Dạ, lời nói đầu tiên là cho Quỳnh Lập xin đại diện cho ba đứa ở đây. Dạ, hết chương trình, hết giờ. Rồi, cảm ơn các bạn. Chin Chu, Dạ, hồi nãy giờ nghe hiểu gì không? nãy giờ ba người này giới thiệu bản thân mình. Bạn nghe được luôn kìa. Đúng không anh? Thế thì em có nhớ được là tên của các bạn này là gì không? Anh này là Quang Trung, anh này là Huyền Lập và anh là Dương Thanh Ngoài. Trong cái đống mà tụi em nói, tụi em tuôn ra thì chỉ có chắc lọc được cái tên tụi em rồi. Em nghĩ chị rất là khéo và rất hay luôn á. Anh còn không nghe được nội dung luôn mà. Em không nghe được cái gì luôn á. Đâu có, thật ra tụi em nói tiếng Hàn mà. Nói tiếng Hàn mà em cũng không hiểu gì luôn. Em không biết là người nước ngoài luôn. Em không còn người Hàn nữa rồi. Vậy là gì? Em đã trở thành người Việt Nam. Kính thưa quý vị khán giả thân mến, chúng tôi cũng cảm ơn sự đồng hành với chương trình Nhanh Như Chớp, đó là Trung tâm mua sắm Sài Gòn Nguyễn Kim. Và dĩ nhiên sẽ có một voucher đến từ nhà tài trợ của chúng ta, đó là 10 triệu đồng dành cho đội bước vào vòng đặc biệt. Và bây giờ mới là quan trọng nhất. Một người rất đẹp trai, quý ông tia chấp, Trần Anh Huy. Xin gửi lời chúc sức khỏe đến toàn thể quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Nhanh Như Chớp. Một lời chúc sức khỏe vô cùng. Em thích nói dài vậy đó cho nó xàm. Và bây giờ tất cả đã sẵn sàng, chúng ta cùng nghỉ giải lao trong giây lát. Bây giờ sẽ là bước vào vòng đầu tiên và các bạn muốn cử ai?
Dạ rồi. Dạ Dạ. được là đầu xuôi đuôi lọt. Quang Trung và Em. Thanh Thanh Duy. Duy Idol. Sao Nên cười dữ vậy? Sao gì hết cười vậy? Hôm nay khi mà em tới với chương trình này thì sáng bữa nay em có đăng một cái status nói là hôm nay Thanh Duy sẽ đi chơi nhanh như chớp. Đây có phải là chương trình đố mẹo không? Và các bạn comment dưới Facebook của em là anh à, anh nên để não ở nhà rồi anh đi chơi cái này thì anh sẽ thắng. Em thì sao? Em thì em nôn lắm. Nôn lắm. Em hy vọng Nôn là thì lên liền. lên liền. Ôi chết chị. Lên liền. Hãy cùng Quang Trung nhanh như chớp. Rồi, trong câu này có bao nhiêu chữ? 7. Chính xác. Trời, nó ngồi đi luôn, nó không trả lời, nó không có giải quyết gì Gì hết. đâu căng thẳng như vậy, cái này dễ mà. Trong câu này có bao nhiêu chữ là 7? Đang nghe câu sau coi lại gì mà chờ hoài không thấy. Dưa leo và dưa chuột giống hay khác nhau? Giống nhau. Chính xác. Trong sự tích chú cuội cung trăng, Casey đã cùng chú cuội bay lên cung trăng, đúng hay sai? Đúng. Chính xác. Casey đang trong đó. Thì đó, tự nhiên đang cái cây si. Ủa cây si là cái cây gì? Nhẹ nhàng tinh tế. Nó là cái cây đa hả quý vị? Cây đa chứ. Chú cuội bay lên cung trăng bằng cách nào? Là do vợ của chú cuội tạt cái nút dơ vô cây đa. Xong rồi cây đa bay lên, chú cuội bám vô. Chính xác. Khi nào thì mình gọi con chó nhút nhát là dũng cảm? Khi nó tên dũng cảm. Chính xác. Quyền nào mà người ta phải đấu tranh bằng nắm đấm? Hả anh? Quyền nào hả? Cái gì? Anh Lập. Giờ này khỏe không? Giờ này khỏe không? Anh khỏe, anh khỏe, anh Đấm khỏe. bóng. Trả lời đại. Quyền lực. Quyền lực. Chính xác. Quyền lực. Ý là trả lời bậy đi xuống lại đó. Đó là môn quyền Anh. Quyền Anh. Hồi nãy hai bạn đánh nhau đó là Đúng rồi. nhắc đó. Điểm khác biệt giữa tiêu và sáo là gì mà không phải là tên hay số ký tự? Quá dễ luôn á. Tiêu và sáo. Cái âm thanh nó phát ra. Không chính xác. Em tiêu. Một cái là thổi ngang với một cái là thổi dọc. Chính xác. Rồi. Khi bước đi đến ngã tư đường ngược chiều, An thấy biển báo cấm xe quẹo trái, quẹo phải và cả đi thẳng. An muốn đi tiếp thì phải đi hướng nào? Cấm quẹo trái quẹo phải với đi thẳng hả? Đi bộ. Tại sao? Tại vì không cần đi xe mà đi trên lề thì được. Chính xác. Xe di chuyển được mà không có bánh. Cái gì mà xì dữ vậy? Cái gì mà xì dữ vậy? Xì bánh xe hả Xe em? chỉ được mà không có bánh hả? Phim trường nhiều mới lạnh quá vậy, lạnh quá nè. Xe xua. Không chính xác. Mùa đông đêm. Hoàng trả lời là gì? Em nghĩ là xe trượt tuyết. Xe trượt tuyết cũng đúng Xe á. trượt tuyết. Em đúng hả? Hỏi không? Cầu vượt biển dài nhất Việt Nam hiện nằm ở đâu? Vượt biển hả? Dạ không có. Sai rồi, làm sao mà không có. Cầu vượt biển. Nhà vượt của tivi hay gì á? Nằm ở Hải Phòng. Không chính xác. Đó thì thà là vậy cho qua cho lẹ đi Em. nữa. Trong 12 con giáp có bao nhiêu con vật 4 chân? Tý, Sửu, Dần, Mẹo, Thìn, Tỵ, Ngọ, Mùi, Thân, Dậu, Tuất, Hợi. Tỵ, Ngọ, Mùi, Thân, Dậu, Tuất, Hợi, 9 con. Chính xác. Hay quá. Trong 12 con giáp có bao nhiêu con vật đi bằng 2 chân? 9 con. Thìn, cái gì ta, còn lại con Tý với lại còn lại con Khỉ với lại con Tý, nhưng mà Thìn, Tỵ, Ngọ, Mùi, Thân, Mùi, Thân, Dậu, con gà với lại con 2 con. Không chính xác, một con. Con gà với Khỉ là 2 con. Con khỉ là sử dụng 4 lần. Nhưng mà nó đi 2 chân mà. Nó vẫn di chuyển bằng 2 tay nữa. Nó không được. Sai rồi. Quang Trung đã mang về được tất cả là 2 lần đúng liên tiếp, chúc mừng. Nãy giờ có tự trả lời được câu nào không? Dạ không ạ. Dạ không ạ. Hiện tại ở thành phố Hồ Chí Minh em sống quận nào? Em sống ở quận 2 ạ. Ồ, xa lắm, về sớm sớm đi cưng, về sớm sớm đi cưng. Dạ. Chứ nãy giờ không trả lời được thì làm thế nào? Em sẽ cố gắng. Ok,
Cùng gặp gỡ lại Thanh Duy. Chào mọi người. 2 lần đúng hả? Gì vậy? Lo lắng rồi, lo lắng. Thôi có gì lo chứ, không lẽ có hai Thật là mà áp lực. có hai à. Mời lên. Thank you. Thanh Duy Idol đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Trong câu sau có bao nhiêu chữ? Trong câu sau có bao nhiêu chữ? Trong câu sau có bao nhiêu chữ? 7 chữ. Chính xác. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Dưa chuột và dưa leo giống nhau hay khác nhau? Dưa chuột và dưa leo giống nhau. Chính xác. Nếu như thêm một câu nữa thôi là thắng đội này nha. Ráng. Trong sự tích chú cuội cung trăng, cây si đã cùng chú cuội bay lên cung trăng, đúng hay sai? Đó không phải là cây si mà là cây đa. Thấy chưa? Câu hỏi tiếp tục. Chú cuội bay lên cung trăng bằng cách nào? Cứu cuội cởi cây đa để bay lên cung trăng. Không, chính xác. Trời em nhớ rồi, chú cuội nắm rễ của cây đa bay lên. Đó. Đúng rồi. Cởi và Đúng rồi. đu hai cái khác nhau. Đúng rồi. Rồi, câu hỏi tiếp tục. Khi nào thì gọi con chó nhút nhát là dũng cảm? Khi nào gọi một con chó nhút nhát là dũng cảm? Một con chó nhút nhát là dũng cảm khi nó tên là dũng cảm. Rồi, câu hỏi tiếp tục. Quyền nào người ta phải đấu tranh bằng nắm đấm? Quyền Anh. Điểm khác biệt giữa tiêu và sáo là gì mà không phải là tên hay số ký tự? Tiêu và sáo. Ok, tiêu và sáo đều là loại nhạc cụ. Sáo thì là thổi bằng cách là còn tiêu sẽ thổi bằng Hay quá. Rồi, câu hỏi tiếp tục. Khi bước đi đến ngã tư đường ngược chiều, anh thấy biển báo cấm xe quẹo trái, quẹo phải và cả đi thẳng. Anh muốn đi tiếp thì phải đi hướng nào? nước bước đi bộ thôi mà, thì mình quay vòng lại mình đi thôi chứ không cần phải chờ xe đâu. Câu hỏi tiếp theo. Xe nào di chuyển được mà không có bánh? Xe nào di chuyển được mà không có bánh? Xe tăng. Tăng có bánh mà. Xe tăng là cả ngàn cái bánh luôn đó. Không, xe tăng đó không gọi là không có bánh bánh xe thường. tăng, Anh nó mà không có- cái đó là chỉ là những cái sợi xích. Không, chính xác. Harry giải thích đi Harry. Dạ, đáp án là xe trong cờ vua. Thấy chưa? Tức là gì nè, cái giỏi. xe tăng á là Dạ. cái xích đó là nó có bánh ở trong để di chuyển cái xích Là đó. những cái bánh răng nhỏ. Đó. Đúng rồi. Xe Rồi. trong bàn cờ vua, xe trong bàn cờ Cái đó nước. thì xuất sắc hợp lý. Rồi, tiếp đi. Cái này thì có thể là hơi khó. Cầu vượt biển dài nhất Việt Nam hiện nằm ở đâu? Cầu vượt biển. Việt Nam không có cầu vượt biển. Tắt tay. Về anh. Rồi em cũng trả lời vậy hả? Vậy em trả lời khác được không? Khoan, cho gì đáng nha. Phía Bắc Việt Nam mình á. Bắc Đúng Trung rồi. Bộ, Đông Bắc, Đông Bắc. Khó lắm, khó đoán lắm. Đáp án là Hải Phòng. Ồ. Rồi câu hỏi tiếp theo. Trong 12 con giáp có bao nhiêu con vật 4 chân? Tý, Sửu, Dần, Mẹo, Thìn ống tính. Tý, Sửu, Dần, Mẹo, Thìn, Tỵ, Ngọ, Mùi, Thân, Dậu, Tuất, Hợi. Con 9 con. Chính xác. Trong 12 con giáp có bao nhiêu con vật đi bằng 2 chân? Bao nhiêu vậy? Con chuột, con gà, 2 con. Không chính xác. Chuột có 2 chân hả? Ai có chuột thì hai chân. Chuột bách kỳ. Đáp án là 1 con. Là con gà thôi. Đúng rồi, con gà Trời thôi. ơi. Thanh Duy Idol đã đúng đáp án liên tiếp 4 câu. Bây giờ chúng ta đã có tỷ số hiện tại là 1-0. 1 cho Thanh Duy và 0 cho bên mình đó. Ai giờ ai nè? Xin chưa chơi không? Xin Dạ, chưa có. chơi. Xin chưa chả chơi. Chín chưa? Em chơi. Rồi.
Gõ lên em. Chắc kỳ này một đều á. Chinchu, em muốn lên trước hay lên sau? Ưu tiên cho em luôn á. Em hơi hồi hộp nên là em sẽ chơi Ok, sau được không ạ? em sẽ nhường cho Chinchu vào trong. Rồi, Ok. xin mời. Đi luôn rồi. Mới lên nè. Làm lại. Chơi. Chúng ta cùng chia thịt vàng nhanh như chớp. Người con trai của vua và hoàng hậu khi chưa được phong tước vị thì gọi là gì? Thái tử là hình như được phong rồi, phong lên làm thái tử. Rồi trước cái thái tử nữa là Thái giám. Hả? Ồ, không phải. Thái phi. Không, đừng đâu anh ơi. Dạ. Hoàng tử hả? Hoàng. Không, thái tử. Em chọn thái tử. Không chính xác. Đáp án là hoàng tử. Tử. Tiếp tục. Mèo nào không có ngón tay? Con mèo máy Doraemon. Nó quýnh lên lúc nào nó gì nè, nó chơi cái gì nè. Con mèo máy Doraemon. Tùng thì là ra cái búa không đó. Tức là chỉ có con mèo đó thôi đúng không? Không, anh hỏi mèo nào thì em trả lời đúng, còn một con là nó có chỉ đích con mèo đó rồi. Hỏi trả lời nhiều chi cho sai. Anh tưởng là em nói đúng rồi anh. Con mèo đó Doraemon với mèo khác nữa là chết nha. Bánh gì mập mà không mập? Bánh gì mập mà không mập, bánh gì mà kỳ cục vậy? Cái tên á. Bánh ú. Chính xác. Hay quá nhà ơi. Giống khác là gì? Giống khác Ờ, là giống gì? Đúng rồi. Ông giống khác hả? giống khác. Giống khác là so sánh. Giống hoặc khác là so sánh. Không. Male với female hả? Nam nữ á. Trả lời. Nam nữ là giống khác. Giống khác. Ủa là sao? Đây Là sao? giống khác là khác giống thôi, khác giống nòi. Em đã nói được là nam nữ rồi nhưng mà em không phân tích được chữ khác. Giống khác là gì? Là khác giống nòi với nhau. Ủa có một cái câu đơn giản gì mà đi đảo với em đó hả? Suy nghĩ chỉ vậy. Trời ơi, giống như chung một vàng. Khác giống là gì? khác giống là không có giống nên mà khác cái gì vậy? Khác giống là không có giống nhau hay là không có cùng giống? Chính xác. Đơn giản thôi. Vậy giống là gì? Giống là hơi giống nhau. Chính xác. Bây giờ chúng ta kiếm một người khác thay Chinchu được không? Đưa bé về luôn đi. Thiệt á. Cái này là gọi là từ điển của tiếng Việt đó. Đúng rồi. Mà con bé người Hà. Mặt trời có sáng vào ban đêm không? Mặt trời có sáng vào ban đêm ở nửa bán cầu còn lại. Quá thông minh. Bà ngoại bé Lan mỗi ngày ra chợ tìm người mua giùm trái cây. Hỏi loại trái cây đó của bà ngoại là gì? Đây là đố chữ, mẹo chữ cho vui. Bà ngoại bé Lan. Bà ngoại bé Lan mỗi ngày ra chợ tìm người mua giùm. Mua lê. Chính xác. Bà ngoại bế Lan là bán lê, bế Lan là bán lê. Bế Lan bán lê. Toàn bộ là đất liền nhưng tên gọi là biển sâu. Đó là nơi nào? Dạ, là gì lê gì? Toàn bộ là đất liền nhưng tên gọi là biển sâu là nơi nào? Toàn bộ là đất liền nhưng mà tên là Hải Dương. Chính xác. Giỏi quá. Nói lên Vàng ơi. Giỏi quá. Hay. Vẫn tiếp tục đố chữ nha. Dạ, hả? Cái gì tưởng phỏng mà lại mát? Không hỏi đố ai đoán được nào. Tưởng phỏng mà lại mát. Không hỏi đố ai đoán được nào. Đang đố chữ nha. Phong. Chính xác. Là gió á. Hỏi. Trời đất ơi, hay quá Vàng ơi. Chị để em. Tàu di chuyển ngoài biển gọi là tàu biển. Tàu di chuyển ngoài không gian gọi là gì? Tàu vũ trụ. Chính xác. Theo kết cấu cơ bản thì tàu vũ trụ có bao nhiêu loại? Kết cấu cơ bản. Hai loại. Chính xác. Ủa? Biết hai loại gì không? Hai loại là một là tàu có người lái và tàu không người lái. Đúng. Quá thông minh. Bây giờ mình chỉ còn vài giây nên anh sẽ cố đọc thật nhanh và mọi người thật im lặng, em cố nghe thật rõ nha. Trong cái hang động tự nhiên cái gì treo nhiều ở phía trên đầu? Dơi. Con dơi. Thạch nhũ. Chính xác. Giỏi quá. Hết giờ. Chính là được rồi Vàng Đúng ơi, rồi, giỏi đúng rồi.
giỏi, vỗ tay. Và như vậy chúng tôi công bố luôn trước khi chung quay Hồng Thắng cùng các bạn tỷ số 1 đều. Em nói Giỏi quá, thật sự giỏi. giỏi. Trời, thật sự rất giỏi. Chúng ta cùng gặp gỡ lại cô gái đến từ Hàn Quốc, Jin Chu. Đừng quan tâm gì cả, đừng cần biết họ bao nhiêu câu, em cứ lên thôi. Trả lời được. Vâng, Jin Chu đến với chương trình Nhanh như chớp. Câu hỏi bắt đầu. Người con trai của vua và hoàng hậu khi chưa được phong tước vị gọi là gì? Con trai của hoàng Con trai hậu. của hoàng hậu với Hoàng hậu vua. và cái này thì em biết là hoàng tử. Em có thích mèo không? Dạ em thích mèo, có mèo đúng không chị? Em thích heo không? Trước mặt em đó, Harry là con heo. Harry. Harry là thiên thần mà. No. Thiên thần đó, không phải là heo. Nickname của Harry là heo. Tại vì hồi xưa chị ăn nhiều quá. Bây giờ em cũng ăn nhiều giống heo, nhưng mà chị Harry thực sự là thiên thần đó. Không phải là heo. Em là bà con Nhân Thành hả? Rồi, câu hỏi tiếp theo. Mèo nào không có ngón tay? Ngón tay. Mèo thì có ngón tay chứ. Không chính xác. Sao vậy? Mèo là chỉ có ngón chân thôi. Rồi á. Không, cái này hơi ấy, là bên Hàn Quốc thì vẫn là con mèo nó có tay và có chân. Người ta quy định mèo là có tay Hàn Quốc hả? Dạ, tức là người ta nói thì người ta nói thuận miệng là vậy như thì vậy mình đợi thôi. khi nào bên Hàn Quốc làm chương trình này rồi chơi nha. Rồi, cái này khó nha. Em không biết thì em cứ Trả nói lại. một cái gì đó cho nó Dạ. qua. Rồi, bánh gì mập mà không mập? Bánh gì mập mà không mập? Bánh mà mập. Bánh ở Việt Nam, ở miền Tây Việt Nam. Ở Việt Nam. À, cái bánh tại vì cái từ vần mập và u thì giống nhau đúng không chị? Hay. Quá giỏi. Rồi, đây câu hỏi tiếp tục. Giống khác là gì? Giống khác Định nghĩa của giống khác là gì? là Xiat, giống là xiat. Hãy nói gì với nhau vậy? khác là nước hả? Khác nước. giống khác, giống xiat 다른. 다른 mà giống khác là hoa. Giống khác là hoa. Không chính xác. Giống khác là khác giống. Trời ơi, Giống khác Là khác giống. Tội nghiệp nhỏ quá. Female, male female. female. 다른 Yeah. 종류. À. giống Ok. khác, 다른 종류의 씨앗 뭐 이런 거. Rồi, câu hỏi tiếp tục. Vậy khác giống là gì? Cũng vậy thôi, qua luôn đi. Khác giống. Trai nghĩa giống khác. Giống khác là khác giống. Thì khác giống là gì? Nói tiếng Hàn Giống đi. khác. Không hiểu là tại sao chính xác. Không hiểu tại sao chính xác. Câu hỏi. Vậy giống là gì? Giống là Ví dụ như Em giống Harry. khác. Không chính xác. Có ra. Đúng rồi. Nói chung là hơi giống. Hơi giống. câu hỏi tiếp theo. Mặt trời có sáng vào ban đêm không? Mặt trời Rồi mà trời có sáng vào ban vào đêm ban không? đêm không ạ? Ban đêm dạ có. Chính xác. Cái này thì em nghĩ là thua chắc. Trời ơi, thuộc quê hương đó trời. Cái này thì khó quá. Bà ngoại bé Lan mỗi ngày ra chợ tìm người mua dùng trái cây. Trời Hỏi ơi. loại trái cây đó của bà ngoại là gì? Em cứ trả lời đại đi. Chị nói này. Cái này đọc 100 làm em cũng không hiểu đâu. Dạ một lần nữa. Khoan bao giờ em biết nói lái của tiếng Việt không? Nói lái. Nói ví dụ như Harry nói lái là Hira. Dạ em biết. Ok, đọc đi. Bà ngoại bé Lan mỗi ngày ra chợ tìm người mua dùng trái cây. Hỏi loại trái cây đó của bà ngoại là gì? Bế Lan nha, phải bé nha. Bế. Bế Dạ, là bé Lan. Bé Lan. Nói lái là gì? Bế Lan. Lan bé. Không chính xác. Em nói rồi, cái Cái này này đọc trăm lần cũng không hiểu. Cũng lựa người chơi ha. Lựa đứa Hàn Quốc cho chơi tiếng Việt. Rồi, câu hỏi tiếp theo.
toàn bộ là đất liền nhưng Rồi. tên gọi là biển sâu là nơi nào? Làm sao Biết biết Sài Gòn với Hà Nội là mừng rồi đó. Nam mà. Nói đại đi em, nói đại đi. Nói đại đi. Ở chỗ ba. Sóc Trăng, ở Sóc Trăng Không, không ạ? ở miền Bắc mà chỗ bánh đậu xanh nhiều á. Em cứ trả lời Hà đại. Nội. Không chính xác. Sao ạ? Trời ơi. Đáp án là Hải Dương. Hải Dương hả? Hải cái này là khó. biển em, Hải Em là biết- em biết biển, Hải Dương Dương cũng không? là biển, nhưng mà chỗ đó lại là đất liền. Rồi cái này cũng khó luôn. Cái gì tưởng phỏng mà lại mát? Không hỏi, đố ai đoán được nào? Cái gì mà Cái gì tưởng phỏng mà lại mát? Không hỏi, đố ai đoán được nào? Không cần đoán, hát bài đi, hết giờ. trời ơi. Dễ thương quá. Hết giờ. Đáp án là phong. Phong. Tại vì tưởng phỏng Đúng mà lại không có hỏi. Đó, vậy thì Phong. phong. Đúng Trời rồi, ơi. gió. Như vậy là Jinju đã đúng đáp án 1 câu. Tỷ số hiện tại là 1-1. Bây giờ là cặp cuối cùng, Miko Lan Trinh và Huỳnh Lập. Ôi, hồi hộp quá à. Để công bằng thì Quảng Tùy Xì 3, 2, 1. Thôi hai. Thắng quyết định. Em chơi sao? Mời Huỳnh Lập. Ok, let's go. Chúng ta cùng Huỳnh Lập nhanh như chớp. Trời ơi, 5 câu đầu là có thể lên số 5 bình thường luôn á. Ủa Wow. anh Giang ơi, nếu như vậy thì cho em đọc đi. Thì Ủa, phải chi vậy? phải có cái gì đó chứ, tại vì đội này quá yêu. Một người con gái xinh đẹp như thế này yêu cầu một việc nhỏ nhặt thì chúng ta có nên làm không? Không. Ủa là sao? Tức là Harry không thích em lắm, thích em lắm. Trời ơi. Câu hỏi bắt đầu. Đồng Đăng có phố Kỳ Lừa, có nàng Tô Thị, có chùa ... Chùa Tam Thanh. Chính Chính xác. xác. Các địa danh trong câu ca dao trên này thuộc tỉnh thành phố nào? Bring that ass back like a boom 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 boom. Rồi trả lời đi, 3, 2. Thanh Hóa. Không chính xác, trời ơi. Người ta nhắc đó, lái xe mà vậy là gì? Lạc Lạc Sơn. Trời, ai mà biết đâu. Nãy còn nói rồi tưởng ở đâu bến nhà rồng mới làm con rồng lượn nữa. Câu hỏi tiếp theo. Thạch Xanh trong truyện cổ tích làm nghề gì? Thạch Xanh á. Thạch Xanh đốn củi. Đốn củi là đúng rồi đó. Thì đốn củi rồi, công việc đốn củi. Ok, rồi, chính xác. Tiều phu á, đúng không? Đúng rồi, đáp án là tiều phu. Đúng rồi. Vậy Lý Thông làm nghề gì? Lý Thông không làm nghề gì hết. Sai Bán rồi. rượu. Một đáp án được tính Ban đầu đầu tiên. em đoán thôi, bây giờ em chính xác là bán rượu. Mà ban tổ chức không cho phép. Không chính xác. Rồi, câu hỏi tiếp tục. Thạch Xanh và Lý Thông trong truyện cổ tích là anh em cùng cha khác mẹ hay là anh em họ? Suy nghĩ kỹ. Anh em họ. Không chính xác. Đúng rồi. Không có quan hệ. Nhận nuôi. Nhận Không nuôi có- hả? Không có giống gì hết, không Dạ, có gì hết. anh em kết nghĩa thôi. Câu hỏi tiếp tục. Trong truyện Thạch Xanh giết chết Đại Bàng Tinh và cứu được thái tử là con của ai? Ủa? Cứu công chúa mà. Không chính xác. Ủa? Đáp án là vua Thủy Tề. À đúng rồi. Cứu con của vua Thủy Tề cho nên là vua Thủy Tề mới cho xuống Long Cung rồi mới đem Không, được công chúa trong về. câu hỏi là nói là cứu thái tử. Thì đúng là cứu Đó, thái tử con là vua Thủy con Tề. của ai? Thì con của con vua của Thủy ai? Tề. Rồi, câu hỏi tiếp tục. Như thế đúng rồi. Trở về tương lai đúng trong trường hợp nào? Trở về tương lai. Trở về tương lai trong trường hợp là hiện tại. Không chính xác. Đáp án là trong trường hợp tương lai là một địa danh, hoặc là trong trường hợp một bộ phim tên là Trở về tương lai. Đúng rồi, tôi đã nghi như vậy. Đúng rồi. Nói gì vậy? Ủa nghĩ vậy? Em nãy em tưởng là nói tiếng Anh á. Chi động từ thì động từ rồi đó. Sao mà được? Câu hỏi tiếp tục. Điện thoại tự động mất nguồn khi nào? Dễ. Khi hết pin. Chính Đó. xác. Giờ mấy câu đơn giản mình cũng sợ nữa thì mà đâu có nghĩ. Nghi ngờ đó, mình
Rồi câu hỏi tiếp theo. Kim loại nào có ở dạng lỏng? Kim loại nào có gian lận không? Thủy ngân. Đúng. Ủa cái câu này còn kiến thức này, lụm não lại. Câu hỏi tiếp tục. Câu hỏi chơi chữ. Tỉnh nào chỉ có một loại trái cây? Chơi chữ nha. Nhắm vào cái chữ nha. Chơi chữ hả? Chơi chữ là sẽ chắc có ngược lại. Trái cây á. Trái cây. Đưa vô chữ tỉnh cho có nghĩa. Bây giờ trái cây có những cái gì liệt kê ra thôi, chưa có nói đáp Sầu án. riêng nè, đu Sầu đủ riêng. nè. Sầu riêng. Trời ơi. Thanh Long rồi mình nói An Giang quê em đi mệt quá. Không biết. Dạ, không chính xác. Tỉnh táo. Bình thường buổi sáng người ta hay ăn trái cây này. Táo. Tỉnh táo hả? Rồi câu hỏi tiếp theo. Cái gì mà mỗi tháng ai đi làm cũng mong tới sớm? Đúng. Cái này rất đúng. Chấm điểm công ty á. Chấm điểm công ty á. Anh Lương. Không chính xác. Lộc ơi. Gì? Mong tới sớm mong lương á. Ủa chấm điểm công ty không chấm sao có lương? Không chính xác. Thôi uổng quá à. Đi sáng mỗi ngày là phải có lương. Nhưng mà lương là hợp lý hơn. Thôi đừng cãi nữa, sai rồi. Câu hỏi tiếp theo. Hoa gì vừa trắng lại vừa lạnh? Chơi chữ. Hoa tuyết. Chính xác. Hiện nay quốc ca của nước Bồ Đào Nha hay Tây Ban Nha không có phần lời chính thức. Cái này khó ha. Quốc ca. Nước nào? Không có nước nào có lời chính thức hết. Không chính xác. Hai nước đều có lời chính thức. Đáp án là Tây Ban Nha. Cái này Không khó. biết, cái này không biết. Không, cái này cũng không biết. Đúng rồi. Câu hỏi tiếp tục. Bộ phim điện ảnh đầu tiên được chiếu dưới định dạng 3D có tên là gì? Cái gì con gì xanh xanh nè. Cái gì xanh xanh, con gì xanh xanh, cái đuôi nè. Hết giờ. Hình đại giả ta. Hết giờ. Hết giờ rồi. Ủa mà trả lời đúng rồi cũng lên được có số 1 thôi. Như vậy là Huỳnh Lộc đã đúng đáp án 2 câu. Ôi anh ơi. Chúng ta cùng gặp gỡ Miko Lan Trinh. Em đã trả lời được 8 câu hỏi liên tiếp. Ghê vậy trời. Hy vọng chị có thể vượt qua được mức đó. Đi cử gì nữa. Được có 2 câu à. Bình tĩnh. Mời lên. Ghê. Nè. Come on. Yeah. Hãy cùng Miko Lan Trinh nhanh như chớp. Đồng Đăng có phố Kỳ Lừa, có nàng Tô Thị, có chùa. Đồng Đăng có phố Kỳ Lừa, có nàng Tô Thị, có chùa Diệu Quang. Trời ơi chùa Diệu Quang. Chùa với ai đi á? Không chính xác. Có chùa gì? Đồng Đăng có phố Kỳ Lừa, có nàng Tô Thị, có Có chùa chùa Tam Tam Thanh. Thanh. Em Các không địa biết. danh trong câu ca dao trên nay thuộc tỉnh thành phố nào? Đồng Đăng có phố Kỳ Lừa, có nàng Đồng Đăng, có chùa Đồng. Đấy, nhìn nè, nhìn nè. Cái gì kỳ vậy? Lấy tàu mà giật nữa hả? Khó đoán lắm. Không có hình dung được. Gò đen. Hả? Gò đen. Trời ơi. Lạng qua lạng lại đó. Lạng hả? Lạng Sơn. Thì đó. Rồi. Con nghĩ sao mới đưa tới Gò Đen được hay thiệt chứ. Không chính xác. Ok, lấy lại phong độ câu thứ 3. Thạch Sanh trong truyện cổ tích làm nghề gì? Thạch Sanh trong chuyện cổ tích làm là đốn củi. Chính xác. Lý Thông làm nghề gì? Là chủ phú hộ, không làm nghề gì hết. Hay chang này luôn. Sung sướng. Không chính xác. Lý Thông sung sướng. Ủa làm nghề gì vậy? Bán rượu. Ồ em không biết luôn á. Thạch Sanh và Lý Thông trong truyện cổ tích là anh em cùng cha khác mẹ hay là anh em họ? Anh em cùng cha khác mẹ. Không chính xác. Anh em ruột. Kết nghĩa. Không có dính gì nhau trơn. Hỏi khó quá vậy. Câu này dễ nè. Trong truyện Thạch Sanh giết chết Đại Bàng Tinh và cứu được Thái tử là con của ai? Ủa nhớ cứu công chúa mà ta. Chưa nha. Biết rồi. Công chúa. Cứu công chúa. Không có cứu thái tử. Không có cứu thái tử. Không chính xác. Sai rồi. 2, 3. Cái câu chuyện đó là công chúa, nhưng mà công chúa con vua. Thạch Sanh đi cứu công chúa nhưng mà không cứu được công chúa, vô trong hang thì cứu được thái tử con của vua Thủy Tề. Xuống dưới đó mới tặng cái quà lên đem mới cứu Bỏ công cái chúa. câu chuyện này đi. Câu này khó. Trở về tương lai đúng trong trường hợp nào? 4 chữ đó đó. Trở về tương lai đúng trong mơ. Không chính xác.
Thì coi ra trong mơ muốn làm gì làm. Ghét ghê. Trở về tương lai nó đúng trong trường hợp là mình đặt cái tên cho một cuốn tiểu thuyết của mình, hoặc là đó là một bộ phim của Hollywood. Em nằm mơ em muốn làm gì em làm. Không Đúng khó rồi, em nói đúng rồi, giờ. em thấy này hợp lý. Vậy thì chương trình Nhanh Như Chớp muốn hỏi gì hỏi. Điện thoại tự động mất nguồn khi nào? Khi hết pin. Chính xác. Trời ơi. Câu tiếp theo rất dễ luôn, đúng là bằng Quỳnh Lập. Kim loại nào có ở dạng lỏng? Kim loại li ti hả? Li ti. Không chính xác. loại li ti. Lưu Quỳnh. Thủy Ngân. Đúng rồi. Kệ đi. Sau đây là câu hỏi chơi chữ. Kỳ quá à. Tỉnh nào chỉ có một loại trái cây? Không biết được đâu hả? Chơi chữ nghe, này là chữ Chơi nha. chữ. Chơi chữ. Chơi chữ Nó là đó. chơi chữ. Kể đại đi chị Trinh, chị kể đại đi. Hết giờ rồi Trinh. Vũng Tàu. Không chính xác. Kỳ vậy. Đó chính là tỉnh táo. Em hiểu rồi. Bỏ đi. Lên nè, cái này dễ nè. Cái gì mà mỗi tháng ai đi làm cũng mong tới sớm? Lương. Chính xác. Trời hết giờ rồi hả? Hoa gì vừa trắng lại vừa lạnh? Hoa vừa trắng mà vừa lạnh là hoa băng tuyết. Chính xác. Hoa băng tuyết, hoa tuyết. Hết giờ. Như vậy là vừa rồi là hai đội như nhau, đều là vượt qua 2 câu trả lời. Thì cái lượt này huề nhau chúng ta không tính. Tiếp tục đi tìm kiếm lượt tiếp theo. Bây giờ là tỷ số vẫn là 1-1, bởi vì cái lượt kia là giống nhau, trùng nhau về đáp án, chúng ta không tính. Dạ. Chúng ta sẽ còn 2 lượt chơi nữa. Em Bánh xì đi. chịu khó Chắc để chắn là hai phải anh có chị em chơi lên nha. rồi. Dạ. Ok. Vậy là Thanh Giai rồi. Và Ok, vàng lên đi vàng. Em sẽ lên. Giỏi quá. Quán tu si 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. thắng Rồi, quyết định. thắng. Lên luôn đi, em lên trước hình á. Trước đi, lên trước Hình đi. á. Dương Thanh Vàng đến với chương trình Nhanh Như Chớp. 4 tật xấu của đàn ông thường gọi là gì? 4 tật xấu hả? Mà vậy? tứ đổ tường cờ bạc. Chính xác. Đúng. Câu hỏi tiếp theo. 4 nguyên tố tạo nên vạn vật theo quan niệm xưa là gì? Ôi dễ. 4 nguyên tố. 4 nha, đừng có lộn 5, đọc qua kia. Vạn vật là ngũ hành là không phải nè. 4 nguyên tố là 4 nguyên tố hả? Không biết thì trả lời đại nha. Nước, lửa, đất, nước, lửa, gió. Chính xác. Cái này dễ nè. 4 phương gồm phương nào? Đông, Tây, Nam, Bắc. Chính xác. Cái này dễ luôn nè. Dễ quá. 4 linh vật cổ xưa là gì? 4 gì ạ? Linh vật. Long, lân, quy, phụng. Em đi Suối Tiên em biết. Chính xác. Câu hỏi tiếp theo. 4 bộ phận cơ thể dân gian hay nói đến là gì? 4 bộ phận cơ thể mà Dân gian hay nói đến. dân gian hay nói hả? Đầu mình, tay, chân. Chính xác. Thôi, hay quá vậy. Em hay quá vậy. Rồi câu hỏi tiếp theo. Chiếc vòi của con voi có chức năng hút nước và để làm gì nữa? Lấy đồ ăn. Lấy đồ ăn lên mà bỏ vô miệng để ăn. Chính xác. Thực ra là nó còn mấy đáp án nữa, Còn nhiều hả? đúng không? Cái vòi đó có nhiều chức năng mà. Nó phun nước tắm. Nó phun nước tắm nè, rồi nó thở. Hít thở. Cái mũi của nó. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Điền từ còn thiếu vào câu 1 4 lời. 1 vốn 4 Chính lời. xác. Câu hỏi tiếp theo. Sữa thanh trùng và sữa tiệt trùng khác nhau cơ bản ở điểm gì? Chữ thanh với chữ tiệt. Chính xác. Chính xác. Cái đó là mình trả lời gọi là trong chương trình Nhanh Như Chớp cho vui. Dạ. Thực ra nó khác nhau ở nhiều cái vấn đề, ví dụ như là thanh trùng. Chỉ là xử lý sơ bằng một lớp laser thôi, còn Thanh sữa trùng tiệt trùng là là 100% là nguyên chất. Đúng rồi. Và trong thời gian vài giây để thanh trùng thôi. Và tiệt trùng là có xử gì lý kỹ cặn kẽ. Và hai cái khác nhau nữa là một cái uống nhanh, hết nhanh, còn cái có thể để thời gian lâu hơn. Dạ đúng rồi. Rồi, đây sẽ liên quan tới toán nha.
Toán hả? Đúng rồi. Năm nay mẹ 28 tuổi và con 8 tuổi. Vậy hỏi bao nhiêu năm nữa thì tuổi mẹ gấp đôi tuổi của con? Bao nhiêu năm nữa mẹ gấp đôi tuổi con hả? 2 năm nữa. Ê, không. 2, 3, 7 năm nữa. Không chính xác. 20 năm. 15. 12 năm. 28. Đúng 12 rồi. năm, 12 năm. Đáp án 12 là năm. 12 năm. Tức là hiện tại là mẹ 28 tuổi, con 8 tuổi, 12 năm nữa, 12 cộng với 28 là thành 40. Và 12 cộng với 8 là thành 20, thì lúc đó là 40 là gấp đôi 20. Thôi nhanh quá, cô không tính được đâu. Thôi Tính Dương tới được 3 nhàn lần ơi, thôi. vậy là Được được rồi. Như vậy là Dương Thanh Vàng đã đúng đáp án liên tiếp 8 câu. Chúng ta cùng gặp gỡ lại Thanh Duy. Tám khó đó. Mà câu hỏi cũng đơn cũng anh đừng có xài cái này. Mời lên ghế. Cùng với Thanh Duy một lần nữa, nhanh như chớp. 4 tật xấu của đàn ông thường gọi là gì? 4 tật xấu của đàn ông. Gọi chung nó là gì? Gọi chung nó là gì? Gọi chung hết. tên chung Gom lại. Gom vô thôi. Gom lại mấy cái đó hả? Tứ đổ tường. Chính xác. Yeah. Đúng rồi. Đúng rồi. Hút sách nữa là đủ. Đừng nghĩ kỹ quá, đừng nghĩ nhiều quá. Gọi chung. 4 nguyên tố tạo nên vạn vật theo quan niệm xưa. Lửa, nước, khí và đất. Chính xác. Đó là khí đó. Đó là khí đó. Khí đó. 4 phương gồm phương nào? Đông, Tây, Nam, Bắc. Chính xác. 4 linh vật cổ xưa là gì? 4 linh vật của xưa: Long, Lân, Quy, Phụng. Chính xác. 4 bộ phận cơ thể dân gian hay nói đến là gì? Tứ chi. Kể ra. Tứ chi, hai tay hai chân, đầu mình. Đúng Chính rồi. xác. Chiếc vòi của con voi có chức năng hút nước, tức là uống nước đó. Và làm gì nữa? Thở. Chính xác. 2 câu nữa anh ơi, 2 câu nữa. Điền từ còn thiếu. Hả? Điền từ còn thiếu. Điền từ còn thiếu. 1 chấm 4 lời. 1 vốn 4 lời. Chính xác. Sữa thanh trùng và sữa tiệt trùng khác nhau cơ bản ở điểm gì? Thanh và tiệt. Tiệt trùng có nghĩa là tiệt hết tất cả các trùng, còn thanh trùng chỉ là làm sơ sơ. Hay quá. Chính xác. Cách trả lời dễ nè. Với tâm gì là 5 điểm rồi. Bằng rồi. Bằng rồi đó. Bằng rồi. Trời, không lẽ bằng nữa ta? Không, trả lời được mà. Được không? Im lặng nha, im lặng nha. Anh có nhiều thời gian lắm, từ từ. Toán học. Năm nay mẹ 28 tuổi và con 8 tuổi. Vậy hỏi bao nhiêu năm nữa thì tuổi mẹ gấp đôi tuổi của con? Cái gì? Mẹ 28, con 8, bao nhiêu năm nữa thì mẹ gấp đôi? Bao nhiêu năm nữa thì mẹ gấp đôi? Rồi bằng luôn. Hết giờ. Xuống. Khoan nha, mẹ 8. Mẹ 28. Mẹ 28, con 8. 8 mà con gấp đôi lên, ví dụ như là 9 tuổi đi, 9 gấp đôi là 18 thì chưa phải nè. Con Vậy tính tới mai luôn á. Con 10 tuổi đi, 10 tuổi á thì là gấp đôi là Hiểu á. 40 tuổi. Nói chung là 12 năm sau thì mẹ gấp đôi tuổi con. Dạ. Đúng không? Như vậy là hai đội tiếp tục hòa nhau. Chúng ta đến với vòng cuối cùng. Bây giờ hãy đại diện một người không phải là người vừa rồi. Cho Thắng chơi đi. Quảnh đầu xe. Đó, ý trời. Ý trời. Cố lên nha. Cố lên nha. Đổi con Thủy không? Có là hai chị em mình què nữa không? Rồi, ai lên trước? Em trước cho. Ok. Rồi. Chị Lên, trước nha. xin mời. Dạ. Vâng, Nicolas Anh Trinh đến với chương trình Nhanh Như Chớp. Câu hỏi bắt đầu. Hương nghĩa là gì? Hương nghĩa là mùi. Chính xác. Vậy thắp hương là gì? Thắp hương là đốt nhang. Đúng rồi. Chính Đúng xác. rồi. Hương tràm là gì? Hương tràm là ca sĩ. Chính xác. Ở đây là chúng ta có thể trả lời hai đáp án, một là ca sĩ hoặc là hương của tràm. Hương của cây tràm hoặc là dầu tràm đó. Đúng Dầu rồi, tràm. đúng rồi. Tên Ca dầu sĩ cũng tràm. được. Câu hỏi tiếp theo. Hương còn có nghĩa là gì? Hương còn có nghĩa là gì ngoài mùi?
Ngoài mùi ra thì còn nghĩa gì? Hương hỏa là Cái này dễ nha. Suy nghĩ nãy đúng rồi đó. Nghĩa là nhang á. Trời ơi, không chính xác. Nhang Không đúng chính rồi mà. xác. Nhang hồi nãy rồi. Nha nãy rồi, 1-2 cái rồi. Hương đây là quê hương, là quê nhà. Dạ, quê hương. Rồi, Hồi hương trở câu về. hỏi tiếp theo. Tha hương là gì? Tha hương là xa quê. Chính xác. Nước Pháp nổi tiếng với loại thức uống gì? Rượu vang. Chính xác. Con gì có thể đối đầu thành đuôi? Đổi đầu. À, Con gì có thể đổi đầu? đúng rồi. Con này ai cũng biết. Ai cũng đã từng. Hả? Ai cũng từng luôn hả? Anh đã từng, em thì không biết nha. Anh đã từng. Nhiều. Đối đầu. Nhiều. Có mấy đáp án hả? Xe điện, xe lửa. Đúng, chính Chính xác. xác. Trong một trận bóng đá có 22 cầu thủ trên sân, cầu thủ nào không được phép ghi bàn vào lưới đối phương? Khó nha, phải biết bóng đá mới biết nha. 22 cầu thủ nào không được phép ghi bàn vào lưới đối phương? Dự bị. Không chính xác. Chứ bị là ngoài Con sân. tự dự bị thì không được ghi bàn. Hãy nghe câu hỏi. Trên sân. Cầu thủ nào cũng ghi bàn được mà. Đúng rồi. Cầu thủ nào cũng Dự có thể bị chính ghi xác là bàn. không giờ được ghi bàn, không được vô. Rồi, câu hỏi tiếp theo. Nhà gì có lên xuống thất thường? Nhà. Đố mẹo. Nhà gì mà lên xuống thất thường? Nhà. Dễ quá ha. Cái câu này dễ. Đố mẹo. Nhà. Giá nhà đất. Đúng rồi. Chính xác. Chính xác. Cái câu này rất là vui. Làm sao để 8 cộng 8 bằng 91 mà vẫn đúng? Lấy cái dấu cộng gạch qua một cái thành dấu nhân. Trời ơi. Dấu nhân sau 91. Đây 8 mũ 8 hả? Làm 8 Cố lên, cộng 8. cố lên. Suy nghĩ đơn giản nhất có thể, Đơn giản nhất có thể. Làm sao hả? Sao? Hết giờ. Ai biết? Khi làm sai. Có nhiều đáp án. Đúng rồi, Đúng làm rồi. sai là Nhưng mà Cái đó cũng có một có. đáp án rất thông minh nữa. Dạ. Đó là lật ngược tấm bảng lại thành 16 bằng 8 cộng 8. wow. Cái này rất thông minh Wow. Một sự im lặng, cái này chắc là thần đồng phương nào mới trả lời được. Đúng rồi. Như vậy là Miko, Lan Trinh đã đúng đáp án liên tiếp 3 câu. Trời ơi, có 3 câu rồi hả? Chúng ta cùng gặp gỡ lại Quỳnh Lập. Anh ơi, 7 câu. 7 câu. 7 câu. Trời ơi. 3 câu rồi em ơi, đừng có nghe. 3 câu à? Sao mà tự nhiên cái làm cho đội bạn bị hoang mang vậy? 7 Với câu sự sai. thông minh, tài năng và lanh lợi của em, Thôi anh đừng có nói gì hết trơn, nãy em mê trời dữ lắm rồi. Em có trả lời được 2 câu là em mê trời lắm, mà đừng nói gì nữa hết trơn á. mời lên ghế. Hay quá. Cố lên. Cùng Quỳnh Lập một lần nữa, nhanh như chớp. Hương nghĩa là gì? Hương là mùi hương, Chính mùi. xác. Vô bắt đầu vô đó. Vậy thắp hương là gì? Thắp hương, Đơn giản nhất. Thắp hương là thắp nhang. Chính xác. Chúng tôi tha thiết đề nghị hai bạn ở lại bớt vũ đạo cũng Không như hề em Không luôn. hề em bớt lời thoại lại nha. Hương tràm là gì? Hương Tràm là ca sĩ chứ gì trời. Ở đó. Trời ơi, em với Hương Tràm còn gì xa lạ nữa. Anh Lập ơi, một câu nữa nha anh Lập. Hương còn có nghĩa là gì? Bây giờ mình liệt kê ra thì giờ thí dụ em liệt kê cho nghe chưa nha. Ok, tùy Ví dụ em mà. Thời gian là của em mà. Mùi hương, rồi hương thơm, quê hương, hương quê nhà, hương nguồn gốc, chỗ mình ở. Như vậy Từ từ, là từ. kết quả đã có. Là làm 3 điểm là hơn rồi hả? Chưa câu 4, lên câu 4 À. nè. Nè. Ủa là lên rồi nè. Rồi đó. Anh Lập. Là câu nãy là câu số 4 hả? Đúng rồi, bây giờ á mình được 4 điểm rồi, còn 6 điểm thì mình lấy 20 triệu. Đáng lấy 20 triệu. Mấy câu sau dễ lắm. Thôi nói chung giờ thắng rồi, không còn áp lực gì nữa, cứ thoải mái thôi, không còn áp lực gì Từ nữa. từ nha. Tha hương là gì? Tha hương là đi xa quê hương. Chính xác. Nước Pháp nổi tiếng với loại thức uống gì? Nếu mà nói về hoa thì nước Pháp nó có hoa hồng,
Còn nếu nói về thức uống lãng mạn, rượu vang. Chính xác. Con gì có thể đổi đầu thành đuôi? Những cái con vật thật là không thể nào mà có hai cái đầu được, chỉ có cái này là đố mẹo thôi. Ai biết? Con tàu lửa, tàu hỏa. Trời ơi, hay quá. Nó đi một chuyến trời Bắc xong rồi Nam, nó có đường ray ở đâu có vòng lại được. Hay mà nói gì đâu. Thì em giải thích ra luôn. Hay quá. Câu này Lập ơi, câu này mà em là một đạo diễn trẻ mà em không biết là em dở. Em nghĩ là đạo diễn là kiến thức thông minh lắm mới biết. Không, kiến thức cơ bản. À vậy hả? Trong một trận bóng đá có 22 cầu thủ trên sân, cầu thủ nào không được phép ghi bàn vào lưới đối phương? Nếu mà là cầu thủ thì ai cũng đá được mà, đâu có ai không được. Trời ơi. Hai câu nữa. Nhà gì cứ lên xuống thất thường? Hả? Nhà gì lên xuống thất thường? Đơn giản nhất, nhà gì lên xuống được? Nhà bè. Ê cũng được á. Chính xác. Đúng rồi. Nhà bè nó trên nước mà. Đúng vậy. Nhà bè là cái bè là nhà trên sông. Giỏi Nước lên quá. thì nó lên, nước xuống thì nó xuống. Câu này quyết định số phận. Làm sao để 8 cộng 8 bằng 91 mà vẫn đúng? Khi mà toán nó sai. Không chính xác đâu, không chính xác. Vì sao? Nếu như là câu hỏi là như thế này, 8 cộng 8 bằng 91 khi nào thì mới là khi làm toán sai. Đúng. Còn đây là làm sao để 8 cộng 8 bằng 91 mà vẫn đúng. Tức là đã làm phép tính đó rồi. Nó có phương án, nó Có phương án. Đúng rồi. Em biết vì sao câu số 10 thường là khó không? Không có 20 Hai triệu. đó là để tao không được tiền. Hay lắm. Ủa vậy là khi nào anh? Lật ngược cái đáp án đó lại, viết trên bảng plastic và ngồi lật ngược lại, nhìn từ sau nhìn tới. Tiếc nuối chút xíu thôi, nhưng điều quan trọng là các bạn bước vào vòng đặc biệt và tiến vào vòng trong. Duy à, Dạ. Trinh à, anh biết hai em rất cố gắng, nhưng chúng ta không thể nào gánh một đất nước khác được. Chúng ta không thể nào mất lượt được. Mất lượt là là thua một lần là cũng khó nha. Đúng mà rồi. không trách Jinju được, bởi vì hôm nay Đúng những rồi. câu hỏi nó liên quan về cổ Thật tích sự Việt khó. Nam, Dạ. Về từ ngữ Việt về Nam. từ ngữ Việt Nam, nên Dạ. Jinju không thể nào biết được. Nhưng mà không sao, tuy thua nhưng mà cũng có tiền thưởng ra về với trị giá 9 triệu đồng. Khi mình đã đến đây, có nghĩa là mình vừa được tấm vé bước vào vòng sau. Thứ hai là có voucher 10 triệu đồng đến từ Trung tâm Mua sắm Sài Gòn Nguyễn Kim. Còn chắc chắn cái việc vào vòng đặc biệt ngay bây giờ lấy 60 triệu là điều đương nhiên. Xin mời. Chào mừng quý vị quay lại với chương trình Nhanh Như Chớp. Bây giờ sẽ là bước vào vòng đặc biệt. Chúng tôi sẽ đưa ra một câu hỏi có mang tính chất là liệt kê và các bạn sẽ đưa ra 20 đáp án liên tiếp trong vòng 1 phút là giành được 60 triệu đồng. Và câu hỏi của chúng tôi ngày hôm nay như sau. Hãy kể tên 20 bài hát có 5 chữ. Bắt đầu. Trời ơi. Trên đỉnh Trường Sơn ta hát 6 chữ. Cuộc đời vẫn đẹp sao? Những nẻo đường phù sa. Đúng rồi. Cho em gần anh thêm chút nữa là 7 chữ lận. Hà Nội mùa vắng cơn mưa. Hà Nội mùa trở gió. Đến đối trọn niềm vui. Anh yêu em rất nhiều. Tình yêu và nỗi nhớ. Đúng rồi. Tình yêu và khát vọng. Có không? Tình yêu và khát vọng. Tình yêu và nỗi nhớ. Rồi. Tình yêu và khát vọng. Tình yêu và khát vọng.
Tình yêu và khát vọng. Cả nhà cùng thương nhau. Đâu ra bà, anh cũng muốn có cổng với em. Cả nhà cùng thương nhau chứ đâu. Cái câu này quá khó luôn á. Câu này khó quá. Đó mà kể tên 20 bài hát liên tục thôi mình cũng còn không nhớ được, mình phải lọc ra 5 chữ. Kính thưa quý vị thân mến, như vậy là rất cố gắng nhưng mà câu hỏi này hơi khó. Nhưng mà không sao đâu, cũng có tiền thưởng. Đúng. Đó là 15 triệu đồng. Đó. Và tụi em phải được cái gì? Và chúng ta sẽ gặp lại ở một số khác vào vòng trống. Và 10 triệu đồng là một voucher đến từ Trung tâm Mua sắm Sài Gòn Nguyễn Kim. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi chương trình Nhanh Như Chớp. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty Đông Tây Promotion thực hiện với sự đồng hành của Trung tâm Mua sắm Sài Gòn Nguyễn Kim. Chương trình sẽ phát sóng vào lúc 21 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Và xin chào và hẹn gặp lại tại chương trình Nhanh Như Chớp. Câu này dễ nè, câu này em Không, anh chêm lên rồi em nói tiếp. rồi lên trên cùng luôn. Đúng một câu xuống từ từ nha. Bây giờ nè mình chơi ngược đúng không? Người ta đi dưới đi lên còn em đi xuống. Hay không? Em là được ưu tiên đó Thương. Vợ của thái tử gọi là gì? Vợ của thái tử gọi là Dương Ngọc Thái. Trung tâm Mua sắm Sài Gòn Nguyễn Kim hân hạnh đồng hành cùng chương trình.